giải quyết của đấy. Em cũng có làm cái người sinh ấy, thì thứ nhất là cái việc mà để phiên giảm được kết quả trên cái phần mềm cực kỳ luôn, vì em khi mà xe ra đi ra hàng năm rồi đi hàng năm mà áp dụng luật thì rất là nhiều, nhưng mà kể cả các con đi nữa thì bây giờ em đang yêu cầu thì vẫn đang chưa được. Nhưng mà cái việc nhưng mà cái vấn đề là mình cái việc cái phần phiên giải ấy, mình có thể là đặt trước này, có thể là đặt luật cho mình, có thể mình có một ô để mình điền kết quả, một ô mình tự phiên giải. Thì mình đã có kết quả sổ rồi, mà trong trang ấy đấy tất nhiên là em biết rồi, nhưng mà vấn đề là nhưng mà để cái đó khi giải thì mất rất nhiều thời gian, và thứ hai là có thể nó sai không đúng đâu. I think maybe ready to continue. Chúng ta đã sẵn sàng chưa? Tiếp tục nhé. Okay. Okay. So the next topic I would like to cover is this one called quick analysis. Vâng, cái chủ đề tiếp theo mà tôi muốn giới thiệu với các anh chị chính là phân tích nhanh. Okay. Okay, great. So I think you are still in data analysis, but I want to leave this area. I want to go to the main WHONET menu. Tôi nghĩ là các anh chị đang ở trong cái phần gọi là phân tích dữ liệu. Tôi muốn các anh chị rời khỏi cái phần này. Chúng ta bấm vào chữ Exit. Okay. So click on data analysis, but now click on the second option called quick analysis. Chúng ta lại tiếp tục vào cái phần gọi là phân tích dữ liệu, nhưng mà chúng ta thay vào là cái phần phân tích dữ liệu như đã làm. Bây giờ chúng ta làm cái phần gọi là chọn vào cái lựa chọn là phân tích nhanh. Okay. This is an area where I think would be valuable for quantity, where we can expand it for reports. So, now you are learning how to do data analysis manually. Chúng ta đã học cái phân tích dữ liệu bằng tay rồi. The purpose of quick analysis is to allow you to do that more automatic. Đối với phần phân tích dữ liệu nhanh thì nó cho phép chúng ta làm phân tích nhanh hơn một cách tự động. In quick analysis, we create, you've seen macros, and now we will see reports. A report is a collection of macros. Các chị đã tạo ra các cái tập tin macro rồi. Thế và bây giờ chúng ta sẽ, trong cái phần này chúng ta sẽ nhìn các cái báo cáo do macro đã tạo ra. WHONET has two kinds of reports. WHONET has standard reports that we give to you. WHONET có hai dạng báo cáo. Báo cáo thứ nhất là báo cáo dạng chuẩn thức mà chúng tôi đưa cho các anh chị. And there are also reports that you can make. So if you click on new report, you can make your own report. Và chúng ta cũng có thể tạo ra những cái báo cáo mới bằng cách là chúng ta nhấp vào báo cáo mới New Report và tự chúng ta tạo báo cáo cho mình. This one called WHONET Standard Report, I made that around 20 years ago. Cái báo cáo gọi là báo cáo standard của WHONET này, tức là báo cáo chuẩn này, thì tôi đã làm cái báo cáo này, cái định dạng này cách đây 20 năm rồi. I like what is in the report, but it doesn't look very nice. Chúng tôi cũng đã làm cái gọi là cái báo cáo giữa kỳ, thế nhưng mà trông nó không được đẹp lắm. So in the next couple of months, as part of the Fleming Fund project, I'm going to make this better. But for example, we would like to make it as a Word document or a PDF document to make it easier to share with your colleagues. Vâng, thế nhưng mà các anh chị cũng biết là trong cái khuôn khổ của một cái hợp tác của quỹ Fleming Fund thì chúng tôi còn một vài tháng nữa để chúng tôi hoàn thiện. Chúng tôi làm lại cái định dạng của báo cáo này trông nó sẽ đẹp hơn, dễ dàng hơn cho các anh chị ở cái dạng Word hoặc dạng PDF để chúng ta có thể chia sẻ cho đồng nghiệp được dễ dàng hơn. Okay. So, click on Data Files. Chúng ta nhấp chuột vào ở các cái tập tin dữ liệu. And choose 1 month of data, the same data file.
chúng ta lại chọn lại cái tập tin chúng ta đã có. Okay. Okay. So, when you do a data analysis, normally you have to answer a lot of questions. What is the organism? What is the analysis type? What are the isolates? That's normal data analysis. Here we don't have to do that. Everything is much faster. Các anh chị khi chúng ta làm phân tích dữ liệu, chúng ta phải trả lời rất là nhiều các loại câu hỏi. Đó là gì? Đó là cái loại phân tích của chúng ta là gì? Cái loại tác nhân là gì? Rồi vân vân, rất là nhiều các loại câu hỏi. Đối với phân tích nhanh thì chúng ta có thể làm một cách nhanh hơn rất nhiều. We do have to choose the data file because you might want to do the same report in January and February and March. So it's the same report but with a different data file. Ở đây chúng ta cùng muốn là làm cái báo cáo cùng một loại báo cáo, ví dụ như là tháng 1, tháng 2, tháng 3, tháng 4 đều là báo cáo như nhau, nhưng mà các cái tập dữ liệu là khác nhau. We can put this on the screen, or we can put this into Microsoft Excel, or I would like to put it into Microsoft Word or into PDF. So we don't have that yet, but we will do that. Vâng, và ở đây thì cái báo cáo này chúng ta có thể đặt nó ở trên cái màn hình của máy tính, có thể là ở cái Excel, có thể ở dạng là PDF và Word. Thì những cái PDF Word thì chưa làm xong, nhưng mà chúng tôi sẽ sớm có thôi. So for the first time, I want to do it on the screen. So I have screen, and I'm going to click on Begin Analysis. Và lần đầu tiên thì tôi muốn là đặt cái này ở màn hình máy tính. Tôi chọn màn hình máy tính và chúng tôi bấm bắt đầu phân tích. And when you do that, you should get this screen display. Các anh các chị khi mà làm cái này chúng ta sẽ nhìn thấy cái màn hình như ở trên bảng. That's better. Okay. So, right? Okay, everyone has that? Tất cả mọi người đã có được cái màn hình này chưa? So you can see there's section A, B, C, D. Chúng ta có thể nhìn thấy các cái phần khác nhau A, B, C, D. So WHONET has done many analyses. WHONET just did about 10 different analyses. WHONET thì có khoảng 10 cái loại báo cáo, làm được 10 cái loại báo cáo như thế này. In the summary, it says that was from one laboratory, 622 bacteria, going from January 1st to January 31st, 1995. Chúng ta nhìn thấy đây là báo cáo tháng và chúng ta thấy được là ở đây đã nó tóm tắt được là chúng ta đã thu được 622 cái phân lập vi khuẩn. Thế và cái thời gian là từ mùng 1 cho đến ngày 31 tháng 1 năm 1995. Now let's go to section B, the data fields. Thế và ở đây chúng ta sang cái phần B, đấy là vừa giờ là của phần A, sang cái phần B tức là cái các cái trường dữ liệu. So it is telling me that laboratory is 100% complete, specimen date, specimen type. The data are very, very complete. Thế và ở đây thì trong cái phần này máy tính WHONET cho chúng tôi biết được cái mức độ hoàn thành của dữ liệu như thế nào. Ví dụ như là các 100% thông tin phòng thí nghiệm này, rồi cái số bệnh phẩm thì điền cũng đầy đủ 100%, rồi số tác nhân cũng điền 100%. Có nghĩa là gì? Cái thông tin của phòng thí nghiệm này điền rất đầy đủ. And during the presentation this morning, you saw that people do that in Vietnam. They do want to know percent complete, percent incomplete, and percent valid, percent invalid. Và ở đây giống như cái bài trình bày buổi sáng ngày hôm nay của chúng ta muốn biết được cái dữ liệu của chúng ta nó đầy đủ ở cái mức độ như thế nào, tức là tỷ lệ phần trăm của cái tính đầy đủ. Ngoài ra ở đây thì nó còn cho chúng ta biết được là nó đầy đủ như thế nhưng cái dữ liệu đấy nó có hợp lệ hay không. For example, the year 2019 is valid. The year 219 is not valid. If somebody makes a typing mistake, if they type that the year is 2019, that's good. If they type the year is 219, that's a mistake. Ví dụ như thế này là có hợp lệ hay không này. Nếu như ở đây chúng ta nhân viên nhập liệu vào năm là năm 2019, có nghĩa là hợp lệ. Nhưng mà thay vì đánh 2019, nhân viên lại mắc lỗi, lại đánh máy là năm 219, thì lúc đấy nó là invalid, tức là nó không hợp lệ, cái đấy là sai. After that, WHONET tells me that this data file does not have first name, last name, sex, date of birth,
because I deleted it for confidentiality purposes. Vâng, và ở đây thì WHONET cũng cho chúng tôi biết được là cái tập tin này không có các cái trường thông tin như sau. Đấy là họ này, tên này, rồi giới tính, ngày tháng năm sinh, tuổi vân vân. Tức là đây là những cái thông tin có thể xác định bệnh nhân, mà ở đây chúng ta muốn là cái bảo mật thông tin, cho nên những cái trường thông tin này là không có. Okay, and then that is part one. And now part two is their detailed statistics. For example, location, 8% of them are cardiology, 7% are cardiac surgery. Vâng, và đấy là cái phần đầu tiên. Còn cái phần thứ hai trong cái mục B này, đó là gì? Nó cho chúng ta biết các cái thông số thống kê một cách chi tiết. Ví dụ như 8% của các cái mẫu này là từ khoa tim mạch, rồi 7% là của cái phẫu thuật ngoại tim mạch, vân vân. Or emergency room is 14%, intensive care unit is 13%. Và ở cái phòng cấp cứu là chiếm 14% và hồi sức tích cực là 15%. Okay, now let's go to section C about the organisms. Bây giờ chúng ta sang cái phần C, đó chính là cái phần tác nhân. And I see the most common organism is SCN, Staphylococcus coagulans negative. Cái chúng ta thấy là gặp nhiều nhất chính là cái SCN, chính là tụ cầu vàng mà có coagula âm tính. Now section D. Phần D. D is telling me some of the most important drug bug antibiotic results. For example, Staph aureus is 89% oxycillin sensitive. I'm sorry, that's zero. Oh, right. Yeah, so 89 oxycillin sensitive. E. coli is 94% cefotaxime sensitive. Ví dụ như ở đây cái phần C này là cái kết quả kháng sinh đồ, nó cung cấp cho chúng ta những cái kết quả mà quan trọng nhất. Ví dụ như ở đây có tụ cầu vàng là nhạy cảm với cả oxycillin là 89%, thế còn E. coli là nhạy cảm với cả CTX là 94%. For example, I see that imipenem is 99% imipenem sensitive. Ví dụ như ở đây chúng ta thấy rằng là nhạy cảm với cả imipenem là 99%. Now let's go to section E on microbiology alerts. Sang phần E chính là cái gì? Chính là cái cảnh báo vi sinh. And you already saw this morning. These are my 75 high priority alerts and medium priority alerts. Các chị thấy giống như sáng ngày hôm nay tôi đã chỉ cho các anh chị 75 trường hợp là cảnh báo cấp độ cao và cấp độ trung bình. Click on low frequency results. Thế còn ở đây là những cái kết quả mà nó ít gặp. And it's just telling you results that are rare for this hospital using the historical data. Ở đây thì phần này người ta sử dụng các cái dữ liệu ở trong cái quá khứ để người ta có thể cho chúng ta biết được những cái kết quả mà nó hiếm gặp. Section G is laboratory configuration. Cái phần G là G ấy, là cái phần gọi là các cái cấu hình phòng thí nghiệm. I have no comment on that. Không có comment gì về phần này, không có nhận xét gì về phần này. Section H, I have no comments. Phần H không có nhận xét gì. Phần I. And section I are invalid records. Đó là những cái hồ sơ mà nó không hợp lệ, tức hồ sơ không đúng, không hợp lệ. I'm going to click on OK to close the screen. Chúng ta bấm vào OK để đóng cái màn hình này lại. So you see how easy that was. Chúng ta thấy là chúng ta làm rất là dễ, đúng không? I said WHONET data report. I gave it a data file, and then WHONET gave me a lot of the different analysis results. Ở đây chúng ta chỉ cần là chọn cái lệnh của chúng ta và chúng ta đưa cho nó một cái tập tin dữ liệu thôi, và nó làm rất là nhiều thứ cho chúng ta. Any questions on the standard report? Các chị thấy có câu hỏi gì cho cái phần gọi là báo cáo cơ bản này không? Standard report không? Báo cáo chuẩn, báo cáo cơ bản. So there are two things that I don't like right now. I like the information, but I don't like the way it looks. And also, you can't change it. The report is the report. You cannot change the report. Các chị thấy rằng là ở đây thì tôi rất là thích các cái thông tin. Tuy nhiên là có hai cái điểm mà tôi không thích ở đây. Tức là báo cáo là báo cáo và chúng ta không thay đổi nó được. So in the future, we will change that. In the future, we will have Word option, PDF option,
and configurable so you can change the report. Chúng ta trong tương lai sẽ có các cái dạng báo cáo ở phiên bản bản Word này, bản PDF hoặc là những cái thông tin về cái figuration cấu hình phòng thí nghiệm, chúng ta có thể thay đổi nó được. Now click, we did that report on the screen. Chúng ta đã làm báo cáo này ở trên màn hình rồi. But it's more useful if you save it as Excel. Nhưng mà sẽ rất là hữu ích nếu như chúng ta lưu nó ở dạng Excel. Click on Begin Analysis. Chúng ta lưu ở dạng Excel và chúng ta bấm vào cái gọi là bắt đầu phân tích. My computer finished. Máy tính của tôi thì xong rồi. So as I told you yesterday, in my hospital, we have everything automatic. 1 o'clock in the morning, the list exports the data. 1:15, backlink runs. 1:30, WHONET runs. And 2 o'clock, WHONET makes an Excel file. So in the morning, we just look at the Excel. Giống như ngày hôm qua tôi đã chia sẻ với các chị rồi đấy, là ở phòng thí nghiệm của tôi ở bên kia thì tất cả mọi thứ đều làm một cách tự động hết. Vào lúc 1 giờ 30 phút sáng thì tất cả các cái dữ liệu sẽ được chiết xuất ra, sẽ được xuất ra. 1 giờ 15 là nó chạy backup, rồi 1 giờ rưỡi bắt đầu là nó xuất ra cái file phân tích và xuất ra cái dạng Excel như thế này, và xuất ra dạng Excel như này lúc 1 giờ rưỡi, và đến 2 giờ sáng thì chúng tôi bắt đầu có cái kết quả của tất cả các cái phân tích ở dạng Excel. Sáng ngày hôm sau đến phòng thí nghiệm chúng tôi nhìn kết quả chỉ ở dạng Excel thôi. Okay. So WHONET asks, do you want to open the Excel file now? I say yes. WHONET hỏi tôi là anh chị có muốn mở file Excel ra không? Tôi trả lời là có. And then I find my Excel, and it's the file on the right. Thế và tôi tìm vào cái Excel của tôi thì nó nằm ở phía bên tay phải đây. So were you able to open the Excel? Các chị đã tìm thấy chưa? Khi mà chúng ta mở Excel đã được chưa? And you see it has section I. I'm going to go back to the beginning. So here I have section A, the summary. Ở đây tôi lại quay lại bắt đầu từ đầu nhé, tức là cái phần A, tóm tắt, tổng hợp đấy. So I hope you now understand the purpose of quick analysis. All of these analyses you can do manually using WHONET. But if I want to do the same analysis every week, if I want to do the same analysis every month, I want to make it as easy as possible. So the purpose of quick analysis is just to make it easier and faster. Các chị thấy rằng bây giờ thì tôi hy vọng là các chị đã hiểu được cái mục đích khi mà chúng ta làm phân tích nhanh này rồi. Tất cả những cái gì chúng ta làm phân tích nhanh này, các chị đều có thể làm tay bằng WHONET được. Tuy nhiên là các chị biết là khi mà chúng ta làm báo cáo giống nhau hàng tuần, hàng tháng chẳng hạn, thì tôi muốn là giúp các chị làm nó nhanh hơn và nó dễ dàng hơn. Chính vì vậy mà chúng ta có cái phần gọi là phân tích nhanh này. Now going to close the Excel. Bây giờ chúng ta đóng cái Excel vào. So I mentioned the quick analysis is two kinds of reports. One are the standard reports that we give to you. The second kind is you make your own report. Như vậy thì cái mục đích của phân tích nhanh là có hai cái mục đích. Mục đích thứ nhất là để chúng ta có được một cái báo cáo chuẩn để cung cấp cho các bạn. Thứ hai nữa là cái báo cáo nhanh này để mục đích là phục vụ cho bản thân chúng ta. Okay, if I want to make a new report, what should I click on? Thế thì bây giờ tôi muốn làm một cái báo cáo mới, tôi sẽ nhấp chuột vào đâu? New report. Very good, thank you. Rất là tốt. Cảm ơn mọi người. And on the left, WHONET will show you all of the macros that you made. Vâng, và ở bên tay trái của chúng ta, WHONET cho chúng ta viết được tất cả các cái tập tin macro mà chúng ta đã tạo ra. For example, I want to do this macro and I also want to do this macro. Ví dụ như ở đây tôi muốn làm việc với cả cái file macro đầu tiên, đồng thời tôi cũng lại muốn làm việc cả với cái file macro thứ hai này. Chọn cả hai cái. You can put 5 macros, 20 macros, 50 macros, put as many macros as you want. Và ở đây chúng ta có thể làm việc cùng lúc với rất là nhiều các cái file macro 12, 20, rất là nhiều. Chúng ta chỉ việc chọn vào thôi. So this is called a report. A report is a collection of macros, and the report needs a name. I could call this weekly report or monthly report. I'll call it monthly report. Vâng, các chị thấy rằng đây là một cái báo cáo tổng hợp. Chính vì vậy mà ở đây nó cũng sẽ cần một cái chúng ta phải đặt tên cho nó. Tên báo cáo này tôi sử dụng ở đây là báo cáo hàng tháng.
Also, you could make a monthly report for the microbiology staff. You could make a different monthly report for infection control. Các anh chị thấy kể cả báo cáo hàng tháng này chúng ta cũng có thể làm báo cáo tháng cho vi sinh, có thể làm báo cáo hàng tháng cho kiểm soát nhiễm khuẩn cho IPC. Okay, click on Save once, and then click on Save again. Chúng ta bấm lưu một lần, sau đó lại lần thứ hai lại cũng bấm lưu nữa, 2 lần bấm lưu. And then exit. Sau đó thì thoát ra. And I want to see this on the screen. It's easier to talk about it on the screen. Và bây giờ tôi muốn nhìn thấy cái báo cáo này ở màn hình cho nên tôi chọn cái màn hình. And I click Output tool, tôi chọn màn hình đặt ở đâu. and I click on Begin Analysis. Và chúng tôi bấm bắt đầu phân tích. Yeah, so choose yes, correct, yes. Đúng rồi, Yes. làm tiếp, yes, Save lưu vào and exit. và thoát. Okay, and begin analysis. Perfect. Bắt đầu phân tích. Yes. So what you should see is your list of alerts, because that was the first macro that we made today. Các chị sẽ nhìn thấy đầu tiên là các cái cảnh báo về các cái isolate, đó chính là cái file macro đầu tiên ngày hôm nay chúng ta đã làm. Okay. This is isolate listing part 1. If I click on continue, I get isolate listing part 2. Ở đây chúng ta thấy rằng là chúng ta có cái phần gọi là các cái cảnh báo isolate 1, các cái mẫu phân lập 1. Thế và chúng ta bấm continue để chúng ta có các cái cảnh báo của các cái phân lập 2, phần 2. And then if I click on continue, Chúng ta I get bấm the continue. and then I will get the antibiotic results from Staph aureus using the macro that I made yesterday. Và ở đây chúng ta sẽ có cái kết quả kháng thuốc của tụ cầu vàng mà chúng ta đã làm ngày hôm qua. And continue. Bấm continue. So I think that's all I have to say about the quick analysis, but do you have any questions? Ở đây chúng ta đã nói về cái phân tích nhanh rồi. Các chị có câu hỏi gì không? Yes. Em có một cái comment như này, rất nhiều người là mọi người nhập dữ liệu theo nhiều năm và có những cái dữ liệu rất tốn nhiều công nhiều năm, đúng không ạ? Nhưng mà mọi người không quan tâm đến việc là hàng tháng mọi người review lại cái dữ liệu. Analysis sẽ rất tốt cho mọi người. Hàng tháng nhìn lại xem là mình có nhập thiếu cái gì không, có nhập sai cái gì không. Chứ đừng để đến khi khoảng mấy năm rồi mình nhìn lại cái dữ liệu thì nó lại thiếu quá nhiều thứ và lúc đấy mình nhìn dữ liệu mà nó đầy thiếu rồi thì chắc lúc đấy là mình cũng làm luôn. Cái này rất tốt cho mọi người hàng tháng mọi người review cái dữ liệu để xem. There will be a person who will be responsible for reviewing the data. Okay. Okay, great. So you have now seen the standard report and the user report using the WHO test data. Như vậy thì các chị đã thấy được cái báo cáo chuẩn, tức là báo cáo standard, rồi báo cáo thông thường mà chúng ta sử dụng cái dữ liệu của Tổ chức Y tế Thế giới, cái file Tổ chức Y tế Thế giới. I now want to do the same report, but using the Vietnam sample data, the 6 months of Vietnam data. Bây giờ tôi sẽ làm lại cái báo cáo này nhưng với cái dữ liệu thật của Việt Nam trong vòng 6 tháng. Okay. You don't have the data, so you can just watch what I am doing. Các chị không có cái dữ liệu này cho nên các chị chỉ cần quan sát tôi làm trên màn hình thôi. I will click on. So you just stay where you are. Các chị cứ để nguyên cái màn hình máy tính của mình như thế nhé. Going to exit. Bấm thoát này. File. Vào file. Open laboratory. Mở cái phòng thí nghiệm này. And here's my Vietnam demo. Chúng ta có cái file Việt Nam demo ở đây rồi. Okay. Bấm OK. Data analysis, quick analysis. Và chúng ta lại chọn vào phân tích dữ liệu. Trong phần phân tích dữ liệu, chọn phân tích nhanh. I choose my 6 months of data. Chúng ta chọn cái dữ liệu 6 tháng của Việt Nam. I want to change something. Tôi thay đổi một số thứ.
Something's not happy about. Okay, so that's fine. Okay, so I will do this in a different way. Okay, I'm going to choose the monthly report, and I say screen. I say begin analysis. Và bắt đầu phân tích. Okay. Okay. So here you see you saw earlier the alerts from the WHO database. There were 75, but now these are the alerts from the Vietnam data set. Lần trước chúng ta thấy là có 75 trường hợp cảnh báo từ cái tập tin của Tổ chức Y tế Thế giới. Thế còn đây là cái dữ liệu của Việt Nam. And I see the letter R a lot. Imipenem resistant. Kháng thuốc. Imipenem resistant, amikacin resistant, ceftazidime resistant. So if I go to my alerts here. Rất là nhiều, ví dụ kháng rifampicin, kháng kanamycin vân vân, rất là nhiều. Thì bây giờ bắt đầu bắt đến cái phần gọi là các cái loại cảnh báo. So these are my high priority alerts, many high priority alerts. Rất là nhiều các cái cảnh báo nguy cơ cao. Or I can click on importance. I can look for important species. Ở đây tôi nhấp chuột và xem để xem các cái loài quan trọng. For example, here we have. Ví dụ như ở đây chúng ta có này. Let's see. Burkholderia pseudomallii is an important species. Đây là một cái loài quan trọng này, nó tên là Burkholderia pseudomallii. Cái gì? Cái gì? Bò kho à? Tiếng Việt là bò kho à? Đâu, đây là treo đọc cái từ âm đầu đúng không? So you see that I made a report for the WHO test data, but I can use that same report on the Vietnam data. The report doesn't care. I can apply the report to any WHONET data set. Các chị thấy là ở đây chúng ta đã làm một cái báo cáo như thế này sử dụng cái dữ liệu của Tổ chức Y tế Thế giới. Bây giờ thì chúng ta lại làm cái báo cáo như thế này cho dữ liệu của Việt Nam. Như vậy là WHONET nó không quan tâm là báo cáo của tập tin nào vào nó sẽ làm báo cáo được. This is the list of the alerts. I click on continue and I get a summary of the alerts. Tức là ở đây trong cái phần cảnh báo này tôi bấm vào continue thì chúng tôi sẽ có được cái tổng hợp các cái cảnh báo. The most common alerts are about ESBL producers, carbapenem resistance, MRSA. Those are medium priority alerts. Các chị thấy đa số các cái cảnh báo này đó là các cái vi khuẩn đường ruột mà tổng hợp ESBL rồi các cái tụ cầu vàng kháng methicillin. Đây là các mức cảnh báo tốc độ trung bình. Here we have vancomycin resistant streptococcus. That is high priority, but it's probably a mistake. It's usually a mistake. Các chị thấy ở đây là chúng ta có cái tác nhân Streptococcus, tức là tụ cầu mà lại đề kháng với cả vancomycin đúng không ạ? Thì các chị thấy đây là cảnh báo cao, nhưng thông thường cái này là do lỗi đấy, nhầm. And I'm very happy that in 6 months they only had this one time. That's great. Rất là vui là trong vòng 6 tháng như này mà có mỗi một cái lỗi nhầm này thôi. Here we have vancomycin resistant Staphylococcus aureus. It's probably a mistake, and we only had it once. Chúng ta thấy là thông thường là ở đây là nếu mà nói là tụ cầu vàng mà kháng vancomycin thì thông thường là lỗi, và ở đây chúng ta chỉ có một lỗi này thôi. Okay. I will click on continue. Tôi bấm vào tiếp tục này. And now this is still again my report. This is the RIS, the Staph aureus analysis for 6 months of Vietnam data. Và đây là cái phân tích kháng thuốc trung gian hay là nhạy cảm của tụ cầu vàng trong vòng 6 tháng của Việt Nam. For example, I want to look at number tested. Ví dụ như tôi muốn kiểm tra cái số lượng xét nghiệm, số lượng làm phản ứng đấy, số lượng xét nghiệm đấy. So here you see some of the drugs they always test. Some of the drugs are tested very often. Other drugs are not tested very often. Các chị thấy là một số thuốc thì người ta làm xét nghiệm làm kháng sinh đồ rất là thường xuyên. Thế còn một số thuốc thì không được làm kháng sinh đồ một cách thường xuyên. Okay. Here you see I have penicillin twice. Ví dụ như là ampicillin ở đây chỉ làm được 2 lần. Chỉ làm 2 lần. Why do we have penicillin twice? Tại sao lại làm 2 lần?
If you look at the table, it will tell you why. Thì khi chúng ta nhìn vào cái bảng, nó sẽ nói cho chúng ta biết lý do tại sao mà nó chỉ được làm có 2 lần. The letter M here means MIC test result. Cái chữ nhỏ M chính là cái kết quả của xét nghiệm MIC, nồng độ ức chế tối thiểu. The letter D means diffusion. So basically, the sample data set that I have is mostly MIC. Như vậy thì và cái còn lại là cái khoanh giấy khuếch tán. Như vậy thì đa số các cái kết quả mà chúng ta nhận được ở đây là MIC. I have 168 penicillin MIC results. I have 4 penicillin disc results. Ở đây chúng ta có, ví dụ như penicillin G chẳng hạn, chúng ta có 168 lần làm MIC và chỉ có 4 lần làm cái khoanh giấy khuếch tán. Here I see the MIC distribution for penicillin. Ở đây tôi thấy cái phân bổ của cái MIC đối với penicillin. Here I have the sulfoxetine disc diffusion results. Và đây là cái kết quả của cái vòng khuếch tán, tức là cái thử nghiệm khoanh giấy khuếch tán của cephalosporin. Let's see. I have to move this. Good, that's better. Okay. Oops. That's better. Okay. So as you can see, these bacteria are sensitive on the right. Chúng ta có thể thấy là nằm ở bên tay phải của cái đường đỏ chính là các cái vi khuẩn mà nó nhạy cảm. You have high level resistance. Ở đây là cái kháng mức độ cao. And you have moderate resistance. Và chúng ta có ở đoạn giữa này là kháng ở mức độ trung bình. All of these are MRSA. Đều là tụ cầu vàng kháng methicillin. But some of the MRSA are very resistant, and some of them are a little bit, well, some of them are moderately resistant. Như vậy thì trong đều là tụ cầu vàng kháng methicillin cả. Thế nhưng mà một số thì kháng rất mạnh, còn một số khác thì là kháng ở mức độ trung bình. It would be interesting. Are this from laboratory 2? Is this from laboratory 5? Or are these people in the same room? Are these inpatients and are these outpatients? So if you look at the details, you can get an understanding about the different bacteria. Như vậy và cái mà ở đây chúng ta quan tâm ở đây, chúng ta muốn nhìn nhận ở đây là gì? Liệu như cái thằng mà kháng mạnh và thằng kháng trung bình này nó có cùng một bệnh viện không? Hay là kháng mạnh ở bệnh viện A, kháng trung bình ở bệnh viện B? Hay là những cái thằng kháng trung bình như thế này nó có cùng ở một bệnh phòng hay không? Hay là thằng kháng trung bình là bệnh nhân nội trú, và thằng kháng mạnh là bệnh nhân ngoại trú, vân vân. Khi chúng ta nhìn kỹ vào dữ liệu như thế này thì chúng ta có thể hiểu được cái sự khác biệt của các cái chủng vi khuẩn. Yes. Please back to the sulfoxetine. Yeah. You want to see to the right? I have to just shrink this a little bit. Yeah, it's alright. It's okay now? Where is it? Where is the patient? How many patients with the zone size is really resistant? Right. So oxacillin, they tested 169 times total. And if I go over to the right and I look at the MIC values, where are my MIC values? Well, we're going to go further to the right. Này người ta làm là 168 lần nhé. Trong đó khi đó chúng ta chuyển sang phía bên tay phải. Oh, I'm sorry, I'm looking at the wrong drawing. Where's the sulfoxetine? Here. Oh, here. Muốn tìm xem là muốn check theo cái đấy. Ví dụ mình nhìn ra cái này mình thấy kháng cao không? So it's 18%. Tìm cái 6 ở là những cái bệnh nhân nào ở phòng nào chẳng hạn. Và lít. Ở đây nó không. So it's 18%. 18% of the bacteria have a zone measurement of 6. Tức là ở đây chúng ta thấy là có 18% của các cái bệnh nhân được xét nghiệm này là có cái vòng ức chế là 6. Ý em muốn hỏi là tìm lại cái 6 cái bệnh nhân này thì trong cái này có 18 bệnh nhân này mà đường kính là 6 thì check theo kiểu gì? Yes, how to check the patient with the diameter of 6? You want to see the list of those people? Yes, I can show you how to make that list. Có thể tôi sẽ chỉ cho bạn cái cách mà tìm danh sách của những cái bệnh nhân này. So I will show you. Sẽ chỉ cho bạn. In a future version of WHONET,
it will be nice if you can double click here and see the people. So in the future, if you double click here, you should be able to see the people, but we have not done that yet. Trong cái phiên bản tới thì khi mà chúng ta chọn cái hàng như này, chúng ta chỉ nhấp chuột kép vào thôi là chúng ta sẽ thấy luôn được danh sách của những cái người đó. Thế nhưng mà hiện tại cái phiên bản này thì chưa có. So instead, what I will do is I will go to isolate listing, Staph aureus, cefoxitin equals 6, and then it will give me the list. Thế thì ở trong cái phiên bản hiện tại như thế này thì chúng ta vào cái danh sách tất cả các cái bệnh nhân này. Thế sau đó thì chúng ta vào cái chọn theo cái trường gọi là trường lọc theo cái trường là tụ cầu vàng, sau đó lọc theo cái trường là cái kết quả vòng khuếch tán là bằng 6, thì lúc đấy cái danh sách của những cái bệnh nhân này sẽ hiện ra. Còn cái phiên bản tương lai thì nhấp chuột kép một cái là có luôn. So I forgot also to comment on some things that I liked. What I like is that there's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. There are 15 drugs that they are testing all the time. Ở đây chúng ta thấy đôi khi có những cái nhận xét mà tôi cũng rất là thích ở đây. Ví dụ như trong trường hợp này là có 15 cái loại thuốc kháng sinh mà lần nào họ cũng xét nghiệm, họ luôn luôn xét nghiệm làm kháng sinh đột. So there's probably a Staph aureus Vitec panel. And the Vitec panel has about 15 drugs. Và cái này thì có thể là người ta sử dụng cái hệ thống máy Vitex, bởi vì Vitex thông thường cái panel của nó là 15 cái kháng sinh. And these are the diffusion data, so also diffusion, they are very regular. These drugs, they test always, these drugs, penicillin not so often. Thế còn ở những cái bọn mà thấp hơn như thế kia thì có thể là người ta làm cái khoanh giới khuếch tán. Here, I don't know what's happening here. We only have, this is maybe just diffusion. That's just diffusion again. Cái đoạn giữa kia cũng là khoanh giới khuếch tán. So for example, doxycycline is only about half of the time. Sometimes that is because they run out of discs. Sometimes it's because they change their panel in the middle of the year. Maybe in the first 6 months they don't test doxycycline. The second half of the year they do test doxycycline. Còn ở cái đoạn kia chúng ta thấy là doxycycline tức là DOX đấy thì nó chỉ được làm xét nghiệm khoảng 50% số các cái lần làm thôi. Thế thì cái này có thể là bởi vì sao, có thể người ta thay cái đĩa khoanh giới kháng sinh, cũng có thể là người ta thay panel vào lúc giữa năm. Or sometimes they have urine drugs and non-urine drugs. So when I look at this, I get a sense: do they always have the same pattern, or do they run out of discs? Here, they're not running out. They have a pattern. They have a pattern, a strategy for testing, which I like. Và ở đây thì chúng ta thấy rằng là hoặc là cái lý do nữa là có thể người ta trước đây thì người ta có thể sử dụng những cái kháng sinh mà đường nước tiểu, tức là đường tiết niệu, hoặc là không có những cái kháng sinh thì không có tác dụng qua đường tiết niệu. Thế và ở đây thì chúng ta muốn nhìn xem là tại sao nó lại như thế, tại sao ví dụ có thể là panel thay đổi hoặc là đĩa kháng sinh thay đổi, chúng ta có thể phân tích được. There are also two things that I like here. One is they are measuring. Not everybody measures. Not everybody records, but here we have the measurements. I like that very much. Có hai cái điểm ở đây mà tôi rất thích, đó là gì, ở trong này nó ghi lại cái kết quả đo lường. Từ một số chỗ thì có một số phần thì chúng ta không nhập được vào cái phần kết quả đo lường, nhưng ở đây là có cụ thể cái kết quả đo lường. Đây là cái phần mà tôi rất thích. The other thing that I like is this is a nice distribution. And this is a nice distribution. Cái điểm thứ hai nữa tôi rất là thích ở đây, đó là cái phân bố của nó rất là đẹp. Cả hai nhóm kháng thuốc và không kháng thuốc đều có phân bố rất đẹp. For laboratories that have bad quality discs, bad quality medium, bad quality inoculum, you don't end up with a nice distribution. It looks very messy. Các anh chị thấy là ở những cái phòng thí nghiệm ý, mà nó kiểm soát chất lượng kém, ví dụ như là môi trường kém này, rồi cái kỹ thuật cấy của chúng ta kém này, rồi tất cả mọi thứ của chúng ta kém ý, thì lúc đó các anh chị thấy là cái phân bố cái kết quả nó sẽ không dạng đẹp như thế này, mà nó sẽ là rất là kiểu hỗn tạp, cứ lẫn lộn, lúc cao lúc thấp vân vân. So I cannot say 100%. I cannot be certain that these are good quality data. But what I can say is this is what good quality data looks like. Ở đây trong trường hợp này thì tôi không thể khẳng định được rằng là cái dữ liệu của ở đây là tốt, không khẳng định được.
Nhưng tôi chỉ có thể khẳng định được là gì? Là cái chất liệu, cái chất lượng dữ liệu tốt trông nó sẽ như thế này. Nhưng tôi không khẳng định đây là dữ liệu có chất liệu tốt. Tôi chỉ khẳng định là dữ liệu có chất liệu tốt nó trông sẽ như thế này. Okay. Được chưa? Nó không phải là trường hợp ngược lại. Okay. She had a question. How can I find these people? Câu hỏi ở đây của bạn là tôi nhìn thấy, tôi muốn tìm cái lọ mà nó có cái kháng thuốc mức độ cao này như thế nào. I cannot do that with quick analysis, so I will leave quick analysis and go back to normal analysis. Tôi không thể làm cái đó ở phần phân tích nhanh được, mà tôi phải quay trở về phần phân tích thông thường, phân tích cổ điển. I'm going to click on analysis type. Vào cái loại phân tích. And here I have two choices. I could ask for isolate, listing, and summary. Chúng ta có thể là chọn là cái gì? Là danh sách và tổng hợp. But I think instead I will choose resistance profiles to show you something new. Nhưng mà có thể tìm đó ở trong cái phần này. Nhưng tôi lại muốn chọn nó ở cái phần gọi là cái hồ sơ kháng thuốc để tôi muốn chỉ cho các anh chị một số những điểm mới. Yeah, actually, I think that I will do it both ways. The first time, I will do what we did yesterday. Tôi nghĩ là tôi sẽ làm cho các anh chị cả hai cách. Cái cách thứ nhất là giống như cái mà hôm qua chúng ta đã làm. Listing and summary. And I will include my isolate alerts. Và ở đây thì chúng tôi có đưa vào cái phần lọc, đó là chọn cả cái cảnh báo các cái mỗi phân lập được. Okay. Organism is Staph aureus. Và cái tác nhân là tụ cầu vàng thôi, đúng không? 6 months of data. Dữ liệu là dữ liệu 6 tháng của Việt Nam. I click on Begin. No, I want to do one more thing. Isolates. Là một cái nữa là vào phần isolate. I look for cefoxitin. Tìm cái cefoxitin. There it is. Cefoxitin disc. Đây là cái khoanh giấy cefoxitin. Okay. And I'm going to say equals 6. Và tôi sẽ nói là lớn là bằng 6. You understand? Anh chị có hiểu không? Yesterday we did an example where specimen type equals urine. Here we're doing an example cefoxitin equals 6. Ngày hôm qua chúng ta đã chọn theo một cái tiêu chí, tức là loại bệnh phẩm chúng ta lựa chọn là nước tiểu. Còn hôm nay thì chúng ta lại chọn theo cái tiêu chí là cái kết quả kháng sinh đồ là của cefoxitin là lớn hơn là bằng 6. And something did not work, so let me just try this again. Oops. Let me try this way. Okay, great. So here you see Chúng ta có thể thấy ở đây R, and now I can see, well, it's a little bit secret, so anyway, I'm hiding the locations, but you can see the patient details, specimen type is pus, Staph aureus, I see cefoxitin resistant. Các anh chị có thể nhìn thấy luôn cái danh sách các bệnh nhân mà kháng cái thuốc này và có kết quả là lớn hơn bằng 6. Bằng 6 thì các anh chị thấy là ở đây thì tôi giấu cái trường gọi là trường địa điểm đi rồi. Thế nhưng mà chúng ta có thể nhìn thấy hết là cái mã bệnh phẩm là gì, ngày thu thập bệnh phẩm, loại bệnh phẩm, rồi tác nhân là gì, loại tác nhân là gì, vân vân. Nhìn thấy hết ở đây. 18%. Total 80 patient here. No, not 80 patient, 18%. No, 18 patient. 16 bệnh nhân có hay là 16? Bác ấy nói là 18%. Lúc đấy bác nói là 18%. This is 18% or 18 Percent. Bệnh nhân. Percent. So it's percent. Percent. So 18% of 1,000 is 180. Tức là 18% của 1.000 thì tức là khoảng 180. I remember that in the previous table graph, the data show that the 80 isolates or patient have the dose size is 6. That was 18%. That was percent. 18%. The histogram adds up to 100%. Cái biểu đồ cột là cho 100%. I'll just show it again. So let's see. I'll go to RIS. Okay, begin analysis.
So if I go to the sulfoxetine, okay. Well, this is now the resistant. Well, let's see. I'm say all of them, clear all. Okay, begin. Sulfoxetine. So here it says percent, 18%. Bác ấy nói là ở đây người ta nói là phần trăm. It's percent. It says percent. My question is that please back to the please scroll to the Right. yeah. 18 right here. Right of you. Please scroll the mouse to the right of you. All right, but I already did. See the 18. Yeah, but she doesn't see the high resistance. Oh, the graph. Yeah. Oh, not yet. Not yet. Now? Oh, switched. Let's try that again. And try. Let me move it down. If no. Okay. Yeah, so that's percent. Đây, phần trăm đây. Báo cáo với các anh các chị, đây là chữ phần trăm, đây là 20%. Thì cái đằng cao nhất ở đây là 18%. Phần trăm. Okay, it's percent. And number is 94 isolates. No. That's the total number with measurements. Okay, so apparently sometimes they measure, sometimes they don't measure. Đây là tổng số của cái đo lường, đôi khi nó đo lường, đôi khi nó Oh, không đo lường. no. Okay, well, anyway, you can also change it. WHONET is showing the percent. If I click here on continue, if I click on options, it doesn't have to be percent, it can be the number. So if I say number of isolates, okay. Ở đây thì WHONET có thể cho chúng ta biết được cả tỷ lệ phần trăm và cả số tuyệt đối. Vừa giờ là chọn theo tỷ lệ phần trăm, bây giờ bác sẽ chọn theo con số tuyệt đối, chúng ta sẽ nhìn xem. So that's the number. Đây mới là số con số. Will you please show them the vertical x? Yeah, keeps on wanting to shift there. Okay. This is a number. That's the number. And I forgot for sulfoxetine. For sulfoxetine, there were only 99 results. Và sulfoxetine thì chỉ có 99 kết quả thôi. Okay, but anyway, so getting back to the other point, I'm going to say resistance profiles. Chúng ta lại làm cách thứ hai là chúng ta vào cái hồ sơ kháng thuốc, resistance profile. Okay, and begin analysis. And this is all just diffusion. Let me combine this. Combine. Okay, I'm going too fast. Okay, so now what I would like to do is show you this new analysis called profiles. Bây giờ tôi muốn chỉ cho các anh chị thấy cái phần phân tích mới cho cái hồ sơ kháng thuốc. Profiles and isolate listing are very, very similar. Tức là chúng ta phân tích theo cái isolate và cái hồ sơ kháng thuốc rất là tương tự như nhau. There's only one difference. The isolate list has been ordered by the patient identification number. Chỉ có một điều khác biệt duy nhất, đó là gì? Đối với cái phân tích theo cái danh sách ý, thì là nó sẽ làm theo cái số xác định bệnh nhân, ID của bệnh nhân. In resistance profiles, we will organize the data by their resistance pattern. We'll put the sensitive bacteria at the top, the very resistant bacteria at the bottom. Thế còn đối với cái hồ sơ mà kháng thuốc ý, thì nó sẽ phân tích và nó theo cái gọi là dạng kháng thuốc. Tất cả những cái trường hợp nào mà nhạy cảm thì nó sẽ được đứng ở đầu danh sách. Những cái trường hợp mà kháng thuốc nó sẽ đứng ở cuối danh sách. And I'm going to click on OK. Và bấm vào OK. Also, some of this is disk data, some of this is MIC data. Và ở đây chúng ta thấy là có một số trường hợp là nó sử dụng là kết quả của khoanh giấy khuếch tán, một số trường hợp là kết quả của MIC. When I click on options, there's a nice option here that says combine disk MIC together. Ở trong cái phần lựa chọn, tôi vào đó và tôi chọn cái phần thứ hai, tức là chúng ta gộp cả cái kết quả MIC và kết quả của khoanh giấy khuếch tán.
For example, if some laboratories do disk diffusion, some laboratories do MIC, you still want to combine the data together for the national picture. Các chị thấy là một số phòng thí nghiệm người ta sử dụng kỹ thuật khoanh giấy khuếch tán, một số phòng thí nghiệm lại sử dụng MIC. Chúng ta hoàn toàn có thể gộp các cái kết quả này lại ở cho cái cơ sở dữ liệu của quốc gia. Going to click OK. Bấm vào OK. And begin analysis. Và bắt đầu phân tích. Okay, great. So now we have we have a list of the Staph aureus. Chúng ta có danh sách của các cái tụ cầu vàng. The sensitive ones are at the top. Here you see that the profile is empty. When the profile is empty, it means that it is sensitive to everything. Các chị thấy là chúng ta sẽ gộp vào và tất cả những cái chủng nào mà các cái mẫu nào mà nó nhạy cảm, nó sẽ nằm ở phía bên trên của danh sách. Ở đây chúng ta lại thấy là ở trong cái danh sách này, ở hai hàng đầu tiên là có những cái ô tức là trống trắng hoàn toàn. Thì đấy là những cái trường hợp nhạy cảm với tất cả mọi kháng sinh. These bacteria are resistant to one drug, penicillin. Còn đối với cái phân lập này thì nó là nhạy cảm, nó là đề kháng với một thuốc thôi, đó chính là penicillin. Resistant to one drug, erythromycin. Với cái trường hợp này là đề kháng một thuốc là erythromycin. Resistant to two drugs, resistant to two drugs, resistant to three drugs. Rồi có những cái trường hợp đây, ví dụ như là đề kháng có hai cái thuốc xuất hiện ở đây, có nghĩa là kháng hai thuốc. These bacteria are resistant to five drugs. Cái trường hợp này ví dụ như là kháng 5 thuốc. Resistant to six, resistant to seven. At the very bottom, we have two bacteria resistant to all 8 drugs. Còn ở phía dưới tận cùng chúng ta là có hai cái trường hợp mà kháng với tất cả các thuốc, ở đây là 8 thuốc. These bacteria are resistant to everything except for rifampicin. Cái thuốc này thì kháng tất cả mọi thứ trừ rifampicin. So these bacteria are sensitive to rifampicin. These bacteria are resistant to rifampicin, but they are sensitive to tetracycline. Ở cái thuốc ở phía trên ý, là nó kháng với tất cả các cái thuốc khác trừ rifampicin. Còn ở phía dưới này thì nó kháng với tất cả các cái thuốc khác trừ tetracycline. So so we have two patients with exactly the same thing, and the dates are very interesting. Chúng ta có hai bệnh nhân giống nhau hết tất cả mọi thứ. What are the dates of these two bacteria? The date. Can you see that? I don't know if you can read that. So we have 6 months of data. Chúng ta có dữ liệu của 6 tháng nhé. These two people have resistance to almost everything. One of them was January 22nd. One of them was January 26th. Chúng ta thấy là đây là hai cái bệnh nhân kháng hầu hết tất cả mọi thứ. Một bệnh nhân là cái ngày lấy mẫu là ngày mùng 22 tháng 1 và một bệnh nhân là lấy mẫu vào ngày 26 tháng 1 năm 2019. I'd be very interested to know if they're in the same room. Tôi thực sự là muốn biết xem hai cái đồng chí này có nằm cùng một bệnh phòng hay không. I am hiding the room to make it a bit confidential. Tôi giấu cái gọi là cái trường bệnh phòng đi để giữ bí mật. So if I saw this, I have 6 months of data, but I only saw this twice, just a couple of days apart. So this looks like a little outbreak with two people. Ở đây tôi có dữ liệu của 6 tháng, thế mà tôi lại nhìn thấy hai cái trường hợp giống hệt như nhau mà lại xảy ra trong vòng chỉ có một vài ngày thôi. Thế thì cái này có thể là có một cái ổ dịch giữa hai cái người này chăng? I know they have the same phenotype. If I could also do the genotype, but it takes time and money and effort. If you want to, you can. Ở đây thì chúng ta thấy là chúng ta thấy có cái biểu hiện kiểu hình của hai cái isolate này, hai cái vi khuẩn này là giống nhau. Thế thì tất nhiên là để có thể xác định kiểu gen tôi có thể làm được, tuy nhiên là nó mất thời gian, mất công sức, mất tiền bạc. Nếu chúng ta muốn chúng ta có thể làm được. Also, I forgot to point out, these are two different people. These are two different numbers. Because sometimes it's the same person twice. Các chị thấy là đây là hai trường hợp bệnh nhân khác biệt hẳn nhau bởi vì số ID là khác nhau. Đôi khi các cái thông tin giống hệt nhau này là của một bệnh nhân mà lấy 2 lần mẫu. Thế nhưng mà đây trong trường hợp này là hai bệnh nhân này khác hẳn nhau. I see one of them is urine, one of them is pus. Một trường hợp là bệnh phẩm là nước tiểu, còn một trường hợp bệnh phẩm đấy là mủ. That information is inside of WHONET.
cái này là cái thông tin này là của ở trong cái của WHONET đấy. Hoặc là có thể từ cùng một bệnh nhân. Khác bệnh nhân với ID khác. No, it's a specimen number, not Chỉ là NID cơ mà. This is a specimen Oh, thank you, number. thank you. Yeah, I forgot I moved, but thank you. I'll check. Sẽ kiểm tra. Yeah, it's two different people. It's two different people. Let me go back. And how can I do this? Can I move this? So you can see it is two different people. Ở đây chúng ta thấy là ID của bệnh nhân đây hai người khác nhau. Một ông là số 11 và ông số 32. Also, you see how the person's number begins with the underline, the underscore? You see here, the number starts with that special symbol. That's what WHONET does when it encrypts the data. So for example, I do know these are two different people, but I don't know what their original medical record number is. For confidentiality purposes, I don't want to share that. For example, this is the same person twice. Same person twice because they have the same encrypted number. I don't know the real number. I only know the encrypted number is the same. Các anh chị thấy rằng ở trong các anh chị thấy là đây là hai trường hợp khác nhau, bởi vì sao đây 1132, thế nhưng mà chúng ta biết là ở phía dưới trước đây nó có một cái tiền tố là dấu gạch ngang phía dưới như thế này, bởi vì sao phía trước cái tiền tố này là những cái thông tin mà chúng ta có thể xác định được bệnh nhân, cho nên là ở đây chúng tôi phải giấu cái tiền tố đi, chúng tôi không muốn chia sẻ với các anh chị. Thế nhưng mà ở đây cái số mã hóa này cho thấy đây là hai bệnh nhân khác nhau, với cái này để đảm bảo cái tính bí mật của khách hàng. Tiếp theo nữa là đây chúng ta thấy có một cái trường hợp ở đây, chúng ta thấy đây là hai bệnh nhân, một bệnh nhân mà lấy hai bệnh phẩm, tức là hai lần lấy bệnh phẩm của cùng một bệnh nhân. Tại sao lại biết được? Nhưng chúng tôi cũng có sử dụng cái tức là cái mã hóa, giấu cái mã hóa tiền tố đi để chúng ta không biết đấy là bệnh nhân nào. Nhưng đây là cái mã gọi là mã ẩn danh. Nhưng cho dù là mã ẩn danh chúng ta cũng có thể xác định được đây là hai người, một người mà lấy hai lần, tức là cùng một người đấy mà lấy hai lần mẫu, nhưng mà không biết người đấy là ai cả. Okay. So we found two people with a very resistant pattern, and WHONET will tell me the location, the specimen date, the specimen type. Chúng ta thấy là chúng ta phát hiện ra được hai người này ở trong WHONET này và có cái hồ sơ kháng thuốc là gần như kháng hết tất cả mọi thứ, và WHONET cho chúng ta biết được là cả cái địa điểm của những cái người này nằm ở đâu này, rồi cái ngày lấy mẫu bệnh phẩm và cái loại bệnh phẩm là gì. There's other useful information that is not inside of WHONET. For example, what is the patient's diagnosis? Did the patient have surgery? Was this a community infection or a hospital infection? So WHONET does not have that information, but you can look it up through looking at the patient's medical history. Vâng, và các anh chị biết lúc nãy bác có nói là chúng ta sử dụng cái ẩn danh như này để giấu cái số hồ sơ bệnh án của bệnh nhân. Thì đây là những cái thông tin mà có trong WHONET. Thế còn WHONET cũng sẽ lại không có những cái thông tin khác nữa. Ví dụ như là cái chẩn đoán của bệnh nhân là gì này, rồi bệnh nhân này có phẫu thuật hay không thì WHONET không thể biết được. Và một số những cái thông tin khác, diagnosis, WHONET cannot see the diagnosis, surgical. Right. And most people do not put the diagnosis in WHONET. No. Hay là những cái thông tin khác thì có những cái thông tin mà WHONET không biết được, nó không có ở trong WHONET. Did the patient have surgery and was it the same surgeon? Yeah. WHONET does not know that, but you can find out from the medical record. Hoặc là ví dụ như là bệnh nhân này là có phẫu thuật hay không, và nếu được phẫu thuật thì có được phẫu thuật cùng một cái bác sĩ phẫu thuật hay không, hoặc là cái này bệnh nhân này bị nhiễm là ở trong bệnh viện hay là nhiễm ở cộng đồng, thì đấy là những cái thông tin mà chúng ta cũng có thể là muốn biết. Thì những cái thông tin này không có trong WHONET. Okay. Chúng ta có thể truy cập những cái thông tin này ở trong hồ sơ bệnh án được. This is the list. Đây chỉ là danh sách. Đây là cái danh sách. It's the same as the list that you saw yesterday, except now we have the multi-resistance phenotype. Cái danh sách này giống như cái danh sách mà chúng ta đã có ngày hôm qua và nhìn ngày hôm qua. Nó chỉ khác biệt là ở đây chúng ta có thể nhìn được các cái kiểu hình, tức là đa kháng thuốc. I'm now going to click continue to see the summary of the list. Và bây giờ chúng ta bấm vào continue để nhìn cái tổng hợp tóm tắt của cái danh sách này.
Okay. So if I want to know the most common resistance pattern, I can click on number of isolates once, and I click on number of isolates again. So now I see the most common resistance pattern at the top. Chúng ta thấy là để có thể nhìn được cái dạng gọi là cái loại hình, tức là cái dạng kháng thuốc như thế nào phổ biến nhất ấy, thì chúng ta có thể bấm lần thứ nhất vào cái số isolate, bấm lần thứ hai cũng vào cái chỗ đấy thì chúng ta sẽ biết được cái thằng nào, cái dạng kháng thuốc nào là phổ biến nhất. So here it says pen, that means it is penicillin resistant or intermediate. Ví dụ như trong trường hợp này chúng ta có kháng penicillin. Kháng penicillin ở đây nó là dạng cảnh báo mức độ trung bình. Here you see the hyphen symbol, the dash symbol. That means the drug was not tested. Ở đây chúng ta thấy có các cái gạch gọi là các cái gạch nối đấy, thì chúng ta thấy có nghĩa cái này, ký hiệu này có nghĩa là người ta không làm xét nghiệm những cái thuốc đó. So unfortunately, there's sometimes they don't test all of the drugs. Rất là không may là đôi khi thì người ta không làm xét nghiệm và kháng sinh đồ với tất cả các cái thuốc. I'm going to repeat this analysis, and this time I'm going to eliminate the bacteria that are missing test results. Ở đây thì tôi lại quay trở lại cái phần gọi là các cái lựa chọn của phân tích. Tôi lựa chọn cái là loại bỏ tất cả những cái mẫu nào mà chúng ta bị thiếu cái kết quả kháng sinh đồ. Now here, everything was tested against all of the drugs. Ở đây là chỉ còn những cái đồng chí nào mà được xét nghiệm với tất cả các thuốc thôi. Okay, great. So I will now click on continue. Chúng tôi bấm vào continue. So now the most common bacteria, the most common resistance pattern is resistant to 5 drugs. Thế thì chúng ta thấy là cái dạng kháng thuốc phổ biến nhất đó là các cái vi khuẩn kháng 5 thuốc. Then, so you see it says here oxa. Oxacillin này. Therefore, these are MRSA. Thế là cái này là tụ cầu vàng kháng methicillin này. Here you have 5 different kinds of MRSA. Chúng ta có 5 cái loại cái MRA, 5 cái loại tụ cầu vàng kháng methicillin khác nhau. For example, this MRSA, ví dụ như cái vi khuẩn này, this MRSA is very sensitive. rất là nhạy cảm. It's resistant to penicillin and oxacillin, but it's sensitive to everything else. Tức là nó đề kháng với penicillin và oxacillin, thế nhưng mà với các cái thuốc khác nó nhạy cảm hết. So sometimes people call this community MRSA. Thế cho nên là đôi khi mọi người gọi cái này gọi là các cái tụ cầu vàng kháng methicillin ở cộng đồng. This MRSA, however, is resistant to almost everything. Thế còn cái đồng chí tụ cầu vàng kháng methicillin này thì nó kháng hầu hết tất cả các thuốc. These isolates are sensitive to one drug. Nó chỉ nhạy cảm với một thuốc thôi. They're sensitive because there's a space here in the middle. Và cái thuốc nhạy cảm nằm ở giữa. What antibiotic are these bacteria sensitive to? Sorry. So these bacteria are resistant to 7 drugs, but they're resistant to 7, sensitive to 1. What drug are they sensitive to? Vâng, ở đây chúng ta thấy là cái vi khuẩn này là trong 8 thuốc thì nó kháng 7 thuốc. Thế thì nó nhạy cảm với cái thuốc gì? Nó còn nhạy cảm với thuốc gì của cái đồng chí này? People cannot see all the... Okay. Tức là trong 8 thuốc nhá, thì nó đề kháng 7 đồng chí rồi. Thế còn đồng chí nào mà nó nhạy cảm? Theo các anh chị. Kháng penicillin này, oxacillin này, gentamicin này, các loại đấy, 7 đồng chí. Nhạy cảm với cái gì? The answer is you look at the list at the top. So here I have not asked for all of the staff drugs. I've asked for some of the more important drugs. So these bacteria are resistant to penicillin, oxacillin, với penicillin này, oxacillin này, gentamicin này. But rifampicin, they are susceptible. Thế nhưng mà rifampicin thì nó vẫn nhạy. Is that okay? Okay, because không ạ? At the top, you see that I have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 drugs. Ở phía trên cùng kia chúng ta thấy là có 8 cái thuốc. Is that right? Đúng không? Cái ô ở trên cùng đấy, nó hiển thị 8 cái loại thuốc làm xét nghiệm. In fact, these are resistant to 8. I miscounted. Okay. Yes? Where the list come from?
Excellent question. Câu hỏi tốt, rất là hay đấy. Danh sách này là từ đâu? Okay, so first to finish this point, Xong cái phần I made a list. When I got here today, I chose these, 9 drugs. I selected these 9 drugs. Tôi là người lựa chọn 9 cái thuốc kháng sinh này. Okay, because these drugs, they had a lot of data. Bởi vì chọn những cái thuốc này là những thuốc có rất nhiều dữ liệu. I did not choose nitrofurantoin because they don't always test it. Okay. So, okay. So before I show you, I chose the drugs, but it didn't show you where I chose the drugs. I will show you that. Tôi là người chọn các một số thuốc thì nó không đầy đủ thông tin thì người ta không chọn. Thế thì ở đây tôi là người lựa chọn những cái thuốc này, tôi chưa chỉ cho các anh chị cái đó, tôi sẽ chỉ cho các anh chị sau. Okay. First, I want to continue with the summary here. Trước tiên là kết thúc phần này đã. Here you see the graph. Can I make this? Well, I can probably do this and that, and then maybe make this go up. Okay, that's better. That's better. Okay. So these are this is the graph for Staph aureus that are resistant to penicillin. Đây là cái biểu đồ của tụ cầu vàng kháng methicillin mà nó đề kháng với penicillin. And in January, February, March, there weren't any. So here you see penicillin, January, February, March, nothing. Ví dụ như từ tháng 1, tháng 2, tháng 3 không xuất hiện. This is the graph for penicillin tetracycline. So you see a lot of graphs here. This is resistant to 8 drugs. Đây là các chị thấy biểu đồ của tất cả rất là nhiều các cái loại thuốc, còn đây là biểu đồ mà nó kháng 8 loại thuốc. So January. Okay, if you remember, we looked at the long list. The last 2 rows on the list is what we see here. So here you can see there were 2 people in January. One of them was January 22nd, one of them is January 26th. So this graph is the same information that you saw in the list. Các chị thấy có nhớ cái danh sách mà chúng ta đã nhìn không? Trong một cái hàng dài danh sách, 2 cái đồng chí nằm dưới cùng, 2 cái hàng dưới cùng đấy là 2 cái trường hợp bệnh nhân mà kháng với hầu hết tất cả các cái thuốc. Thế thì đây ở trong cái biểu đồ này nó chính là cái hiển thị của cái kết quả đó. Cái này chính là cái kết quả ở trong cái bảng đấy. Tức là tháng 1 mà 2 cái đồng chí mà bị nhiễm hầu hết tất cả các thuốc, một người là ngày 22 và một người là ngày 26 tháng 1. So the graph makes it easier to find possible outbreaks. Thế thì chúng ta thấy là cái biểu đồ như thế này nhìn vào nó sẽ dễ dàng xác định cái dịch hơn là nhìn vào cái bảng chi tiết. These bacteria are also resistant to 8 drugs. Vi khuẩn này cũng kháng với cả 8 thuốc. But they're sensitive to rifampicin. Nhưng nó vẫn còn nhạy cảm với rifampicin. And I don't see an outbreak, but I do see it might be getting slowly worse. Tôi không nhìn thấy cái dấu hiệu của dịch ở đây, nhưng mà chúng tôi có thể nhìn thấy cái xu hướng của nó là càng ngày nó càng xấu đi một tí. So using these multi-resistance patterns is a very good way to look at the different subpopulations using their phenotype. Vâng, và bằng cách nhìn vào cái hồ sơ kháng thuốc đa kháng như thế này, chúng ta có thể có một cái cách dễ dàng hơn để nhìn nhận ra cái về mặt kiểu hình, các cái dạng kiểu hình khác nhau của cái kháng thuốc. That helps to improve outbreak detection. And so using the multi-resistance phenotype, using the resistance profile helps to find outbreaks. Lúc nãy bác nói là có thể chúng ta nhìn được tốt hơn các cái tiểu quần thể của những cái tác nhân mà chúng ta dựa vào các cái dạng kiểu hình khác nhau của nó, và nhìn vào cái hồ sơ đa kháng như thế này nó cũng giúp cho chúng ta phát hiện được dịch dễ hơn. It's also useful, for example, for animals and food. We do not have the molecular typing, but we do have the phenotype. Cái này cũng tương tự như là trong cái phòng thí nghiệm động vật hoặc là thú y đấy, hoặc là phòng thí nghiệm về thực phẩm. Có thể chúng ta không làm cái sinh học phân tử, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể dựa vào cái kiểu hình, hồ sơ kiểu hình để chúng ta phân tích được.
For example, if we saw a presentation yesterday with results from chicken and swine, and for example, maybe we have for E. coli 20% ciprofloxacin resistant. Ví dụ như từ cái dữ liệu của bài báo cáo sáng ngày hôm qua chẳng hạn, chúng ta có hai quần thể là gà và lợn. Thế và giả sử như 20% E. coli đề kháng với ciprofloxacin. So maybe the chickens are 20% resistant, and maybe the pigs are 20% resistant. So you might think that it's the same, but it'd be nice to look at the resistance patterns. So if you only look at one drug at a time, you don't know if the bacteria are the same. Ví dụ như là ở cái quần thể gà là nó kháng E. coli mà kháng với cả POS này là khoảng 20%. Thế và quần thể lợn cũng là 20%. Thế thì khi mà nhìn gà 20%, lợn 20%, người ta thường là có cái cảm giác rằng hai cái này là giống hệt nhau, cùng một cái vi khuẩn gây ra. Thế thì nếu như các anh các chị mà chỉ nhìn vào một cái kháng sinh thôi, chỉ nhìn vào penicillin thôi, thì sẽ khó có thể phân biệt được là cái hai quần thể lợn và gà này có cùng bị nhiễm bởi cùng một cái dạng nhiễm, cùng một cái dạng kháng thuốc của vi khuẩn E. coli hay không. Nếu như mà chúng ta không sử dụng, nếu mà nhìn một thuốc thì nó sẽ có cảm nhận là như thế, chúng ta không phân biệt được. Nhưng nếu mà nhìn ở cái dạng gọi là hồ sơ đa kháng thuốc, hồ sơ đa kháng thuốc như thế này thì có thể phân biệt được. For example, maybe there is an outbreak of salmonella, and maybe you have 5 people with salmonella enteritidis resistant to 5 drugs. Ví dụ như giả sử như trong trường hợp có dịch salmonella chẳng hạn, 5 người kháng 5 thuốc. I want to know, did it come from the chicken or from the fish or from something else? So by looking at the resistance phenotype, you get a better idea where it came from. Vậy thì 5 cái người này bị nhiễm salmonella, tôi muốn biết là salmonella này là từ đâu, nhiễm từ gà hay là từ cá. Thế thì người ta bằng cái phân tích cái hồ sơ kháng thuốc này, người ta có một cái nhìn tốt hơn về cái vấn đề này, để tìm hiểu cái vấn đề này. I was involved in a study with the Pasteur Institute in Cambodia. Tôi tham gia một cái dự án nghiên cứu với Viện Pasteur tại Campuchia. And they were looking at the resistance phenotypes from chickens, from the farm, from the factory, from the market, and from the people with salmonellosis. Các anh các chị thấy rằng là ở trong cái nghiên cứu của Campuchia này thì người ta sẽ phân tích cái kiểu hình đa kháng như thế này ở quần thể gà, từ cái nông trại này cho đến cái nhà máy sản xuất thịt này, cho đến thị trường này, và cho đến cái người mà sử dụng có salmonella. They wanted to sequence everything, but you cannot sequence everything. But you can look at the resistance phenotype. Ở đây thì người ta muốn nhìn thấy, muốn nghiên cứu tất cả mọi thứ, nhưng mà chúng ta không thể giải trình tự gen hết tất cả mọi thứ được. Cho nên bằng cái phân tích cái kiểu hình như thế này thì chúng ta có thể làm được. When you look at a factory, the resistance patterns were similar from month to month. Khi mà người ta nhìn vào dữ liệu ở trong các cái nhà máy sản xuất thịt gà đấy, thì người ta thấy là cái dữ liệu là tương tự như nhau giữa các tháng. But when we looked at the chicken and the city market, every week the resistance pattern was different, because this week the chickens would come from this farm. This week the chickens would come from here. This week the chickens would come from here. So the market had a very big diversity of bacterial strains. Thế nhưng mà các cái chủng vi khuẩn ở cái thị trường, ở chợ ấy, mà trong cái thành phố ấy, thì lại rất là khác biệt theo tuần. Bởi vì sao? Bởi vì tuần này nó nhập gà từ cái nông trại này, tuần sau nó lại nhập gà từ cái trang trại khác, tuần sau nó lại từ cái trang trại khác nữa. Cho nên cái kiểu hình đa kháng thuốc như thế này của các cái chợ ở trong thành phố là rất khác nhau theo tuần. Yesterday we saw an example to look for possible outbreaks of Klebsiella pneumonia. We saw an example like that yesterday. Ngày hôm qua chúng ta đã nhìn được cái hình ảnh mà chúng ta nghi là dịch Klebsiella pneumonia. Today I'm going to do the same thing using Staphylococcus aureus and the resistance pattern.
Hôm nay chúng ta sẽ lại phân tích lại, nhưng mà đối với cái tác nhân là tụ cầu vàng và sử dụng cái phân tích kiểu hình đa kháng thuốc. So to do that, I just click Include Cluster Alerts. Và để làm cái này tôi chỉ việc thêm cái gì? Tôi là thêm cái lựa chọn là cảnh báo dịch. I just showed you a lot of graphs by month, but now I want to show you the graph by week. Tôi đã chỉ cho tức là cảnh báo từng các cái cụm ca bệnh. Thế và ngày hôm qua thì tôi đã phân tích cho các anh chị theo tháng. Hôm nay sẽ phân tích theo tuần. Rồi. The list has not changed. It's the same list. So I will go to the summary. Ở đây danh sách như nhau thôi, cho nên là tôi quay trở lại cái phần gọi là phần tóm tắt. Okay. For example, let's start at the bottom. So here you see two people in the same week. The same week. Như vậy chúng ta thấy là ở cùng một tuần mà chúng ta có hai người. Here, this looks like maybe a small outbreak. So you saw this is resistant to 8 drugs. Các anh chị có thể thấy là đây có thể là một cái vụ dịch nhỏ thôi. Chúng ta thấy chúng ta có 8 thuốc này. Let's see, try again. Move. Okay, good enough. Okay. So here, most months don't have any people like this. Tức là đa số các tháng thì chúng ta không có bệnh nhân dạng như thế này. Some weeks have one, but here we have 3 people in the same week. Thế nhưng mà một số các cái tuần thì chúng ta có một bệnh nhân. Thế nhưng mà riêng cái tuần này chúng ta có 3 bệnh nhân. So I could see which room of the hospital, or which farm, or which animal type in the market. Cho nên chúng ta muốn biết xem là thế thì nếu mà là bệnh viện, bệnh phòng của bệnh viện thì là phòng nào, hoặc là nó ở cái nông trại nào, hoặc là cái chợ nào. Okay, here's another example. Một ví dụ khác nữa. Okay, great. So here we have 6 months of data. Chúng ta có dữ liệu của 6 tháng. And we only saw this pattern twice. Chúng ta chỉ thấy cái dạng đề kháng này 2 lần thôi. Week number 25 and week number 26. Tuần 25 và tuần 26. So again, maybe a little outbreak with 2 people. Có thể đây chỉ là một cái vụ dịch nhỏ của 2 người. Another possibility. Khả năng khác Resistant to nữa. 3 drugs. Chúng ta xem xét 3 thuốc này. They have one over there. Một trường hợp ở đoạn đầu này. And they have 3 here in a short period of time. Và phía cuối này ở trong một cái giai đoạn ngắn chúng ta có 3 bệnh nhân. Okay. So we like to use molecular techniques to confirm outbreaks. Và But we usually have to rely on the phenotype to find the outbreak. So the resistance pattern helps us to do that. Như vậy thì chúng ta thấy là chúng ta hoàn toàn có thể áp dụng các cái kỹ thuật sinh học phân tử để khẳng định dịch. Thế còn ở trong trường hợp này chúng ta sử dụng các cái thông tin về kiểu hình đa kháng như thế này để chúng ta tìm dịch. I can see if the different animals have the same. I can see if the different animals have the same phenotypes. I can see if the north of Vietnam and the center and the south have the same phenotypes. Chúng ta có thể xem được là các cái loại động vật khác nhau của chúng ta nó có cùng một cái loại kiểu hình hay không, hay là cái loại kiểu hình đó nó có giống nhau giữa miền Bắc, miền Trung, miền Nam Việt Nam hay không, ta phân tích theo khu vực. Sometimes you might see that resistance was 20% and is now 40%. Ở đôi khi thì chúng ta thấy là cái xu hướng của cái kháng thuốc như thế nào. Ví dụ trước đây nó là 25% mà bây giờ nó lại kém hơn, nó lại thành 40%. But that can happen in 2 very different ways. One way is that the things that were the resistant bacteria that were there became more common. So the resistant bacteria that were there were 20%. Now those same bacteria are 40%. Có hai cái cách mà chúng ta thấy là làm sao mà cái tình trạng kháng thuốc nó có thể xấu đi như thế. Một là cái dạng kháng thuốc đấy nó trở nên ngày càng phổ biến. Cho nên là trước đây ví dụ nó là 20% thì bây giờ nó là 40%. Ngày càng nhiều, ngày càng phổ biến. Or the other explanation is that the 20% that were resistant are still there. But now there's something new that came in. Maybe there's something new that is the new
20% resistant. So on the one hand, you have the expansion of something that was there, and on the other hand, you might have the introduction of something new. Có hai cái dạng ở đây chúng ta thấy là kháng thuốc từ 20 đến 40%, nhưng nó có hai cái dạng để giải thích cái lý do tại sao từ 20 mà thành 40%. Cái dạng thứ nhất là 20% đấy nó vẫn ở đó và bây giờ nó trở nên phổ biến hơn, cho nên vẫn cái dạng đấy, vẫn cái dạng cũ đấy, nhưng nó tăng lên từ 20 thành 40%. Cái dạng thứ hai nữa là gì? Cái kháng thuốc 20% đấy nó vẫn ở đấy, nó chỉ là vẫn tồn tại ở đấy và nó vẫn chỉ là 20% thôi. Còn nó thêm 20% nữa để cho 40 thành 40% là cái dạng kháng thuốc mới. Cho nên tổng số kháng thuốc vẫn là 40%, nhưng 20% là dạng cũ và 20% là dạng mới. Còn cái cũ là vẫn là một dạng cũ thôi, nhưng từ 20 thành 40%. Còn cái thứ hai là 20% vẫn ở đấy, nhưng thêm 20% cái dạng kháng thuốc mới nữa. Let's see. Another way to think about this, if you, for example, work in a hospital and you have a patient with a multi-resistant strain, if it's a strain that was already there, there's not a lot you can do. But if it's a new strain, you might want to try to contain it more quickly. Và nếu như chúng ta làm ở trong các cái bệnh viện ấy, mà chúng ta thấy là chúng ta có một cái chủng vi khuẩn nó đa kháng thuốc mà từ xưa nay nó vẫn ở đấy rồi, chúng ta chẳng làm gì được với nó cả. Thế nhưng mà bây giờ trong trường hợp thứ hai là chúng ta thấy rằng cái chủng đa kháng này nó lại nhập từ một cái nơi khác đến, nó xâm nhập từ một cái vùng khác đến và nó là mới, thì tất nhiên là chúng ta sẽ muốn làm một cái gì đó để khống chế cái chủng mới này lại. Any questions on the resistance patterns? I didn't show you how to choose the antibiotics. I will do that next. But for what I am showing you here, any questions? Vâng, tôi chưa chỉ cho các anh chị thấy là tôi chọn cái kháng sinh như thế nào, tôi sẽ chỉ cho các anh chị sau. Thế nhưng ở cái phần gọi là cái dạng đa kháng như thế này, các anh chị có hỏi gì không? Okay. No questions? Không có câu hỏi gì ạ. So here, I chose 9 drugs. I did not choose all of the drugs. I did not choose vancomycin or linezolid or moxifloxacin. I just chose the drugs I was interested in. Ở đây chúng tôi thấy là các anh chị thấy tôi chọn 9 thuốc. Ở đây tôi không phải là tôi chọn tất cả các cái thuốc. Bác có nói một số các cái thuốc đấy, thế nhưng mà ở đây tôi không chọn tất cả, tôi chỉ chọn những cái thuốc nào mà tôi quan tâm thôi. As I mentioned yesterday, this also is very common with tuberculosis. Maybe you will test 8 drugs, but when people do tuberculosis statistics, they usually just focus on 2 or 3 or 4 drugs. Các chị thấy là như ngày hôm qua tôi đã trình bày với chúng ta rồi, tức là với những cái người mà họ làm với lao ấy, thì thông thường họ sẽ làm kháng sinh đồ với 8 thuốc. Tuy nhiên là khi mà phân tích thì thông thường họ chỉ phân tích với 3 hoặc 4 thuốc thôi. So I chose these 9 drugs, and now I will show you how I did that, where I did that. Tôi đã chọn 9 thuốc, bây giờ tôi sẽ chỉ cho các anh chị là tôi chọn như thế nào và tôi chọn ở đâu. I have now left the data analysis program. Chúng ta quay về cái chương trình gọi là phân tích dữ liệu. And this, if you want, you can do on your computer so you can see where it is. Nếu các anh chị muốn, chúng ta có thể làm trên máy tính của mình để chúng ta có thể biết được làm như thế nào. Go to File, Modify Laboratory. Modify cái dữ liệu phòng thí nghiệm. And Antibiotics. Và phần kháng sinh. So I hope you remember this from yesterday. Tôi hy vọng là các chị nhớ cái phần này, chúng ta đã học ngày hôm qua rồi đấy. We made our antibiotic list. Chúng ta làm cái danh sách kháng sinh đúng không? We talked about the breakpoints. Chúng ta đã nói về cái breakpoint rồi. And we configured the panels to make the data entry easier. Và chúng ta cũng đã sử dụng cái gọi là cái phần panel để chúng ta nhập liệu dễ dàng hơn. So here you see the option called Profiles. Ở đây chúng ta thấy có một cái lựa chọn nữa, nó gọi là phần hồ sơ profile. So I will go to Profiles. Tôi vào phần profile. And you will see the profiles that I made for the Vietnam demo. For you, you will see the profiles for the WHO test hospital. Ở đây các chị thấy đây là những cái profile, tức là cái hồ sơ mà tôi đã làm cho cái tập tin dữ liệu của Việt Nam. Còn các chị, chúng ta sẽ thấy cái profile của tập tin của Tổ chức Y tế Thế giới. So you can see 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I put that. Chúng ta thấy cái hàng đầu tiên 9 kháng sinh, tôi là người đưa cái kháng sinh này vào. I only did 2 of them. I did the staph and I did the gram negative. So for the gram negative, I put
I put 12 drugs. Ở đây tôi chỉ làm với hai tác nhân là tụ cầu vàng và vi khuẩn gram âm. Đối với tụ cầu vàng là 9, còn vi khuẩn gram âm là 12 thuốc. Okay. It's great having 12 drugs. You have a lot of ability to separate, to discriminate. It's good to have a lot of drugs to do the definitions. Well, that's okay. So I chose these 9 drugs. How did I do that? Thế thì tôi chọn các cái kháng sinh này như thế nào? I clicked here on edit. Tôi nhấp chuột vào phần edit, tức là chỉnh sửa. You see all of the antibiotic possibilities on the left, and in the upper right-hand corner, you see the 9 drugs that I wanted to use to show to you today. Chúng ta thấy là bên tay trái là tất cả các cái kháng sinh mà chúng ta có thể lựa chọn. Bên tay phải là các cái kháng sinh tôi đã lựa chọn. Okay, so that answers the question? Được chưa? Right. Được chưa? It's okay? Great. I should also do the others, but I just did the 2. I did the staph and I did the gram negative. Chúng ta có thể làm với tất cả các cái tác nhân khác, nhưng ở đây tôi chỉ làm với hai cái là tụ cầu và gram âm. For example, I will do that exact same analysis. Ví dụ tôi có thể làm cái phân tích y xì như thế này, nhưng mà với I will now do that exact same analysis, but using the Vietnam Klebsiella data. Ví dụ như là với Việt Nam là Klebsiella chẳng hạn. One other small change. I want to get rid of the bacteria that are missing results. Okay. So can you explain what do you mean by missing it? They didn't test the drug. So in this case, if you miss one drug, you will exclude this data, right? Great. So I will do this first. I will do this with all of the bacteria. Trước tiên là làm với tất cả các cái vi khuẩn này. Right. So let me open this wider. So here you see Klebsiella sensitive to all of the drugs that I have asked for. Ở đây chúng ta thấy Klebsiella nhạy với tất cả các cái thuốc mà chúng ta yêu cầu phân tích. So these bacteria there was no susceptibility test results. They didn't do the test. They did the identification, but they did not do antibiotic testing. Các anh chị thấy là nếu mà trắng trơn không thì là nhạy với hết. Thế còn chúng ta thấy có các cái gạch ngang như thế này có nghĩa là không làm. Và các anh chị thấy là người ta ở đây rất nhiều trường hợp là họ không làm kháng sinh đồ với Klebsiella. Họ chỉ định danh thôi, sau đó thì không làm kháng sinh đồ. So here you see the MIC results, and here you see there are no results. Chúng ta thấy ở phía trên đây là có cái kết quả MIC, thế còn phía dưới này, ở chỗ này là không có kết quả. Here you see that the ceftazidime is missing. Here you see that the ceftriaxone and the ertapenem are missing. Ở đây chúng ta thấy là có một số những cái thuốc, ví dụ như thuốc đầu tiên SAM là không có thông tin này, rồi CRO không có thông tin này. Đấy. Không có thông tin. Why are they missing? I don't know. They ran out of discs. There were quality control problems, but there was no result. Tại sao họ lại không có kết quả ở đây? Tôi không biết. Có thể là gì? Họ hết cái khoanh giấy kháng sinh, hoặc cũng có thể là cái kết quả kiểm soát chất lượng của họ không đạt, cho nên họ không có kết quả ở đây. Tôi không biết, chỉ biết là ở đây là không có kết quả thôi. Here I am missing 9 results because they didn't test the antibiotics. Here I'm missing 1 antibiotic. Here I'm missing 3 antibiotics. Ở đây chúng ta thấy là phía dưới hàng cùng có 9 cái gạch ngang đấy là gì? Chúng ta bị thiếu dữ liệu bởi vì nó không làm cả 9 kháng sinh này. Hàng ở phía trên là có 3 gạch ngang, có nghĩa là 3 thuốc không làm, 6 thuốc có làm. Phía trên nữa là có 1 gạch ngang, tức là 8 thuốc làm, 1 thuốc không làm. Cứ 1 gạch là 1 thuốc. So for example, here I'm missing 3 drugs. Ví dụ như trong trường hợp này thiếu mất 3 thuốc. Yeah. So it's not an interesting result because I don't know if it was sensitive or resistant. Cái này không phải là cái kết quả hấp dẫn bởi vì tôi không biết là nó nhạy cảm hay nó kháng thuốc. Fortunately, it was only one person, one isolate.
Rất là may là cái này nó chỉ xảy ra với một cái trường hợp thôi, một cái chủng phân lập được thôi. Okay, great. So if I don't want to see those, if I want to just hide those, I click on options, exclude or omit isolate if some of the profile drugs are missing. Thế và cái kết quả này thì nó không hấp dẫn, cho nên là tôi chọn là bỏ hết tất cả những cái phần thiếu này đi. And now you see here bacteria that were tested against everything. Và ở đây chúng ta thấy là chúng ta có cái vi khuẩn mà được xét nghiệm với tất cả các thuốc. Okay, here's a possible cluster, a little possible outbreak at the beginning. 2 people in the same week. Ở đây chúng ta thấy là có thể là có một cái vụ dịch. Tại sao lại như vậy? Bởi vì chúng ta thấy có hai ca bệnh cùng xảy ra trong một tuần. Here's another, well, that one's not interesting. But this one? Well, yeah, so this is interesting. Here we have bacteria resistant to 7 drugs. One of them was May 7th, one of them was May 14th. The rest of the 6 months, there was nobody like this. Các anh các chị thấy rằng là đây là một cái vi khuẩn mà chúng ta thấy là nó kháng với 7 thuốc. Nhưng mà cái kết quả này rất là hay. Tại sao như vậy? Một đồng chí là xảy ra vào ngày 7 tháng 5 và một đồng chí xảy ra vào ngày 14 tháng 5. Tất cả các thời gian còn lại trong vòng 6 tháng qua không hề có trường hợp nào cả. Okay. This is especially useful inside of a hospital for finding small outbreaks with 2 or 3 people. Cái này thì có thể rất là một cái cơ hội rất là tốt cho bệnh viện để chúng ta có thể phát hiện ra các cái vụ dịch nhỏ nó xảy ra chỉ ở giữa 2 hoặc 3 người thôi. Remember, a hospital is full of sick people. With the farm, the situation is different. Most of the animals are healthy. Các anh các chị thấy là ở trong cái môi trường bệnh viện là rất khác biệt với các cái trang trại. Ở trang trại thì các anh các chị thấy là đa số các cái động vật đó là những động vật khỏe mạnh. Thế còn ở trong bệnh viện thì đa số tất cả các bệnh nhân, hầu hết tất cả các bệnh nhân đều là những người ốm cả. So on a farm, it can be easier to find an outbreak because most of the animals are healthy, and if you find 2 or 3 sick animals, you can make the connection there's a small outbreak. Ở các cái nông trại, ở các cái trang trại chúng ta thấy rằng là chúng ta phát hiện cái ổ dịch ấy, nó dễ dàng hơn. Bởi vì đa số động vật ở đấy là động vật khỏe mạnh. Cho nên khi mà chỉ nhìn thấy 2 hoặc 3 con vật nó ốm là chúng ta có thể kết nối được, phát hiện ra dịch ngay. But in the hospital is full of sick people, so you don't know if there's an outbreak or not. Thế nhưng mà ở bệnh viện thì khác, bệnh viện toàn bệnh nhân cả, cho nên là khó có thể phát hiện được cái ổ dịch. But this kind of analysis is very valuable in the food and animal area because of the connection to outbreak investigation. Và nếu như cái này chúng ta áp dụng cho cái phân tích các cái vụ dịch về thực phẩm ý, thì nó sẽ là rất là tốt, bởi vì chúng ta có thể kết nối được cái dịch ngộ độc thực phẩm này. If people go to a restaurant in Hanoi and people get salmonella, diarrhea, you want to figure out which food, which farm, and their molecular typing is the best, but the phenotype is very good to get started. Vâng, các anh chị thấy là ví dụ như là một cái khách hàng chẳng hạn ăn ở một nhà hàng tại Hà Nội, sau đó bị nhiễm salmonella và bị tiêu chảy. Thế thì chúng ta cũng muốn biết là thế thì cái người bệnh nhân này là ăn cái thực phẩm gì, và cái thực phẩm này là được lấy từ cái trang trại nào, đúng không ạ? Thế và tất nhiên chúng ta có thể là làm sinh học phân tử để chúng ta khẳng định được, nhưng cái gọi là xác định cái kiểu hình ngay từ đầu như thế này là một cái sự bắt đầu rất là tốt, là rất tốt để chúng ta có thể bắt đầu. For example, maybe this phenotype is very common in chickens, but this phenotype is very common in pork, in fish. Ví dụ như chẳng hạn là cái phenotype, cái kiểu hình ở phía trên là thông thường nó hay xảy ra ở gà, thế còn kiểu hình phía dưới chẳng hạn nó lại hay xảy ra ở cá chẳng hạn. Okay, great. Thì có thể định hình được là nó ăn cái gì. Continue, exit, and where's my here? So the resistance profiles we chatted about. Thế thì như vậy là chúng ta đã học về cái gọi là cái hồ sơ kháng thuốc rồi. Bỏ nó đi, xóa đi. Okay. Back there, I'll put a question mark here. We don't have to do this one. Backlink thì là dấu hỏi đây, chúng ta không phải làm cái phần này, nếu có thời gian thì làm. And we're doing this now. You know, we're doing a bunch of analyses.
Và bây giờ chúng ta sẽ làm cái gì? Bây giờ chúng ta cái minh họa bằng cái cái phần backlink thì mềm có WHONET. thể là nó chỉ là bề mặt các bước hướng dẫn dễ thôi, thì có thể là em sẽ làm cái video hướng dẫn cho mọi người So trên he said that trên backlink đó. is easy, so they can make a video clip and to send the people Yes. how to use that. Yeah. Yeah. Also, most of you do not need backlink, but if you need backlink, people here can help you. Vâng, đa số các chị ở đây chúng ta không cần backlink. Thế nhưng nếu chúng ta cần thì nhóm kỹ thuật ở đây có thể giúp chúng ta được. Okay. Are there other topics that we should cover after the lunch? Okay, you can think about it and then we'll discuss it later. Nếu mà chúng ta muốn học cái chủ đề nào nữa sau ăn trưa thì các anh các chị có thể nói với bác. Chúng ta có thể thêm vào sau khi chúng ta ăn trưa. Okay, announcements Thông or báo về logistics. Mời các anh chị